chiến trường Đông Âu sôi sục, Nga thông báo tấn công các trung tâm đầu não ở Ukraine. Đồng thời khẳng định sẽ đáp trả vụ UAV tập kích Moscow bằng biện pháp khắc nghiệt nhất. Bên kia chiến tuyến, Tổng thống Zelensky tuyên bố Ukraine sẽ chấm dứt tham vọng của Nga. Bên cạnh đó, Kiev còn công bố video đột kích lính Nga ở gần Bakhmut. Lữ đoàn thịnh nộ của Ukraine tập trận tại Odessa, chuẩn bị phản công. Tuy nhiên, phải chăng cuộc phản công của Ukraine thực tế là một cuộc tấn công thông tin? Đáng chú ý, Bộ Nội vụ Nga đưa tham mưu trưởng quân đội Ukraine vào danh sách truy nã. Trong khi đó, cựu Thủ tướng Ukraine nói ông Zelensky đang biến đất nước trở thành một Afghanistan mới. Mặt khác, các nước NATO tìm cách tăng cường phòng thủ ở sườn phía đông của liên minh. Cùng lúc đó, lãnh đạo NATO khẳng định các nước phương Tây không thấy mệt mỏi vì viện trợ cho Kiev. Ở diễn biến khác, Hàn Quốc cùng Mỹ theo dõi chặt chẽ kế hoạch phóng vệ tinh của Triều Tiên. Thủ tướng Nhật Bản cho rằng Triều Tiên có thể đã phóng tên lửa đạn đạo. Người Sudan lo ngại về thỏa thuận ngừng bắn mong manh. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Xin được chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột Đông Âu cùng nhiều tin tức khác đáng chú ý trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Bộ Quốc phòng Nga hôm thứ Ba 30 tháng 5 cho biết đã tiến hành các cuộc tấn công vào các trung tâm ra quyết định của Ukraine. Nga đã tấn công Kiev 17 lần trong tháng 5 bằng máy bay không người lái và tên lửa, chủ yếu vào ban đêm, trong nỗ lực làm suy yếu tinh thần của quân đội và người dân Ukraine, theo Reuters. Nhưng Ukraine cho biết hệ thống phòng không Patriot do Mỹ cung cấp đang đạt tỷ lệ đánh chặn 100%. Mặt khác, Nga tố Ukraine tập kích UAV vào các quận sầm uất của thủ đô Moscow trong ngày 30 tháng 5. Bộ Quốc phòng Nga nói đây là hành động tấn công cực đoan. Cùng lúc đó, các nhà điều tra Nga tiếp tục kiểm tra, thu thập bằng chứng tại các khu dân cư bị UAV tấn công ở trong và gần thủ đô Moscow vào hôm thứ Ba 30 tháng 5, sau một cuộc tấn công lúc rạng sáng bị tố do Ukraine tiến hành. Trong video do Reuters đăng tải, một điều tra viên đang đi xuống từ nóc tòa nhà 25 tầng trên phố Atlasov ở quận Novaya của thủ đô để đánh giá thiệt hại do một UAV đâm vào nóc nhà. Cuộc tập kích vào sáng sớm 30 tháng 5 nhắm vào một số khu vực giàu có nhất của Moscow, bao gồm cả nơi Tổng thống Vladimir Putin và giới thượng lưu cư trú. Phát ngôn viên chính phủ Nga sau đó cho biết ông Putin đã ở Điện Kremlin và được báo cáo kịp thời về vụ tấn công. Bộ Quốc phòng Nga cho biết 8 UAV do Kiev gửi đến và nhắm mục tiêu vào dân thường đã bị bắn hạ hoặc vô hiệu hóa, mặc dù Baza, một kênh Telegram có liên kết với các cơ quan an ninh Nga, cho biết hơn 25 UAV đã tấn công Moscow, 2 người bị thương, trong khi một số khu chung cư được sơ tán trong thời gian ngắn. Thị trưởng Moscow cho biết, người dân nói họ nghe thấy những tiếng nổ lớn kèm theo mùi xăng dầu nồng nặc. Bên cạnh đó, theo Sky News đưa tin, Moscow mới đây khẳng định sẽ thực hiện các biện pháp nghiêm khắc nhất để đáp trả vụ tấn công bằng máy bay không người lái nhắm vào thủ đô của Nga. Cụ thể, Bộ Ngoại giao Nga hôm 30 tháng 5 cho rằng, việc các quan chức NATO đảm bảo Ukraine sẽ không tiến hành các cuộc tấn công sâu bên trong lãnh thổ Nga, chỉ hoàn toàn là lời nói suông. Nga có quyền và sẽ xem xét thực hiện các biện pháp khắc nghiệt nhất có thể để đáp trả các cuộc tấn công khủng bố của Kiev. Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố. Tổng thống Nga Vladimir Putin trong bài phát biểu hôm 30 tháng 5 cho rằng cuộc tấn công đã nhắm vào các mục tiêu dân sự ở Nga, đồng thời tuyên bố sẽ tăng cường củng cố lực lượng phòng không tại thủ đô Moscow. Bên cạnh đó, ông Putin cũng cáo buộc các thủ phạm đứng sau vụ tấn công đang tìm cách khiêu khích và dọa nạt Nga. Ở phía ngược lại, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky gần đây tuyên bố Ukraine sẽ đặt dấu chấm hết cho tham vọng đế quốc của Nga, vốn đã kéo dài quá lâu. Phát biểu trong lễ kỷ niệm ngày Kiev, ông Zelensky đã nhấn mạnh các vụ tấn công quy mô lớn của Nga vào thủ đô, với 54 máy bay không người lái cảm tử. Ông Zelensky nói rằng, chúng ta đã ngăn chặn sự phá hủy và cứu được nhiều người. Tôi thực sự biết ơn từng người đã cống hiến để làm điều này. Lực lượng tên lửa phòng không, không quân, lục quân và các đội cứu hỏa cơ động. Cảm ơn tất cả các chiến binh. Khu vực thủ đô Kiev đã liên tục hứng chịu làn sóng không kích của Nga trong thời gian gần đây. Tổng thống Zelensky phát biểu rằng, đây là cách mà Nga chọn để kỷ niệm ngày thành lập thủ đô lâu đời của chúng ta. Trong suốt lịch sử, Kiev đã chứng kiến nhiều vụ tấn công. Thủ đô đã vượt qua tất cả và nó sẽ một lần nữa chống lại Nga.
sẽ không có một cuộc không kích nào thành công ở đây. Kiev cùng với các thành phố và toàn bộ Ukraine sẽ chấm dứt tham vọng của Nga, vốn đã kéo dài từ rất lâu. Thêm vào đó, lữ đoàn tấn công số 3 của Ukraine đã công bố đoạn phim hôm 30 tháng 5, cho thấy các binh sĩ xông vào chiến hào của Nga gần thành phố Bakhmut đang bị bao vây. Hiện nội dung video này chưa thể xác thực. Trước đó, người phát ngôn quân đội Ukraine hôm 29 tháng 5 cho biết, ở Bakhmut, các nhóm lính đánh thuê Wagner đang được thay thế bằng các đơn vị lính dù và bộ binh cơ giới Nga. Một quan chức cấp cao của hôm 27 tháng 5 nhận định, quân đội Nga đã tạm thời giảm bớt các cuộc tấn công ở trong và xung quanh Bakhmut để tập hợp lực lượng và tăng cường năng lực. Công ty quân sự tư nhân Wagner của Nga bắt đầu bàn giao các vị trí ở Bakhmut cho quân chính quy vào tuần trước, sau khi tuyên bố kiểm soát hoàn toàn thành phố này. Trong khi đó, người phát ngôn quân đội Ukraine nói thêm rằng, các lực lượng của Kiev đang tiến hành tái tổ chức và có các động thái quân sự khác, chuẩn bị các bước tiếp theo để đẩy lùi địch. Chưa dừng lại ở đó, các quân nhân Ukraine mới được tuyển dụng cho một lữ đoàn mang tên Thịnh Nộ đang ở trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Họ tổ chức các cuộc tập trận bắn súng tại một địa điểm không được tiết lộ ở tỉnh Odessa, phía nam Ukraine. Theo cảnh sát quốc gia Odessa cho biết hôm 29 tháng 5, đoạn video cho thấy các quân nhân bắn súng trường di chuyển theo đội hình và sơ cứu dưới sự giám sát của quyền giám đốc cảnh sát quốc gia Ivan Vigitsky. Thịnh Nộ là một trong những lữ đoàn mới với tổng số 40.000 binh sĩ mà Ukraine muốn sử dụng trong kế hoạch phản công chống lại lực lượng Nga. Các lữ đoàn mới do Bộ Nội vụ quản lý sẽ chiến đấu bên cạnh các đơn vị quân đội chính quy, được hỗ trợ bởi xe tăng chiến đấu mới của phương Tây. Tuy nhiên, Phó Chủ tịch thứ nhất Ủy ban về truyền thông đại chúng của Phòng Dân sự Nga Alexander Mankiewicz hôm 30 tháng 5 nói với TASS, cuộc phản công theo kế hoạch của Ukraine sẽ tập trung vào cuộc chiến thông tin nhiều hơn là các cuộc tấn công quân sự. Theo ông Mankiewicz, nhiệm vụ chính của quân đội Kiev sẽ là đạt được hiệu ứng tuyên truyền. Chúng ta hiện đang đứng trước ngưỡng cửa của một cuộc tấn công thông tin khốc liệt. Đối phương sẽ cố gắng biến bất kỳ bước tiến rất nhỏ nào trở thành một chiến thắng vĩ đại trên chiến trường, ông Mankiewicz nói, đồng thời nhấn mạnh rằng quân đội Nga đã sẵn sàng phản ứng trước bất kỳ hành động quân sự nào có thể xảy ra. Trước đó, chỉ huy lực lượng mặt đất của Ukraine Alexander Sysky nói rằng thời điểm phản công của quân đội Ukraine đã đến và các nhiệm vụ cụ thể đã được xác định. Hồi tuần trước, ông Mikhailo Podolyak, trợ lý tổng thống Ukraine tuyên bố, cuộc phản công trên thực tế đã bắt đầu từ vài ngày trước. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 29 tháng 5 cũng thông báo, cách thức và thời điểm phản công đã được quyết định. Trong nhiều tháng qua, giới truyền thông đã không ngừng đồn đoán về một cuộc phản công tiềm tàng của Ukraine. Bộ Ngoại giao Nga trước đó tuyên bố rằng những suy đoán công khai của các nước phương Tây về kế hoạch phản công của Kiev đã xác nhận sự tham gia trực tiếp của họ vào cuộc xung đột. Trong khi đó, ngày càng nhiều nhà quan sát so sánh sự hỗn loạn và tàn phá tràn ngập trong cuộc chiến 20 năm của Mỹ ở Afghanistan với cuộc khủng hoảng ở Ukraine hiện nay. Từ lâu, Nga đã coi cuộc xung đột ở Ukraine là một cuộc chiến tranh ủy nhiệm, mà trong đó, các nước phương Tây do Mỹ đứng đầu sử dụng Ukraine để chống Nga. Cựu Thủ tướng Ukraine Nikolai Azarov mới đây cho rằng Tổng thống Volodymyr Zelensky sẽ biến đất nước thành một Afghanistan mới. Trước đó trả lời phỏng vấn của Sputnik hồi đầu tháng này, ông Azarov đã đi vào chi tiết về vai trò của Hoa Kỳ và Vương quốc Anh trong việc biến Ukraine thành một quốc gia thất bại. Liệu Washington sẽ cảm thấy mệt mỏi với trò chơi của mình trong tương lai gần? Hay họ sẽ xem việc đối đầu với Nga quan trọng hơn mạng sống của người dân, những người đang tin tưởng vào chế độ Kiev, vì chính trị gia chất vấn? Từ đó, cựu Thủ tướng Ukraine cho rằng ông Zelensky như một công cụ của các cường quốc phương Tây, cũng như các nhóm lợi ích quan tâm đến lợi nhuận và danh tiếng ở nước ngoài hơn là người dân Ukraine. Ông Azarov từng là Thủ tướng Ukraine trong giai đoạn 2002 đến 2005, 2006 đến 2007 và từ 2010 đến tháng 1 năm 2014. Có vai trò góp phần giúp kinh tế Ukraine tăng trưởng mạnh nhất trong lịch sử hậu Xô Viết. Ông buộc phải từ chức vào đầu năm 2014 trong bối cảnh các cuộc biểu tình Euromaidan ở Kiev bùng nổ, dẫn đến cuộc đảo chính, lật đổ Tổng thống Viktor Yanukovych. Cựu Thủ tướng Azarov không phải là người đầu tiên so sánh cuộc khủng hoảng ở đất nước ông và cuộc chiến 20 năm ở Afghanistan. Nhiều nhà quan sát độc lập cũng cho rằng cả hai cuộc xung đột này là cơ hội để Mỹ thu được các hợp đồng quốc phòng mới khổng lồ, đồng thời cảnh báo cuộc xung đột ở Ukraine có thể trở thành một cuộc chiến muôn thuở tiếp theo, theo kiểu Afghanistan của Washington. Đáng chú ý, hãng thông tấn TASS vừa trích dẫn dữ liệu danh sách truy nã của Bộ Nội vụ Nga đăng tải hôm 30 tháng 5 cho biết
Moscow đã đưa tham mưu trưởng quân đội Ukraine Valery Zaluzhny vào danh sách truy nã của nước này về tội hình sự. Ông Valery Zaluzhny nằm trong danh sách truy nã theo một điều khoản của Bộ luật hình sự Nga. Dữ liệu cho biết, tuy nhiên không nêu rõ tội danh. Trước đó, vào cuối tháng 12 năm ngoái, chiếu theo phần 1 của điều 356 Bộ luật hình sự Nga về việc sử dụng các phương tiện và phương pháp chiến tranh bị cấm, Ủy ban điều tra Nga đã mở một vụ án hình sự chống đại tướng Zaluzhny và các chỉ huy quân sự khác của Ukraine. Giữa lúc đó, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg hôm 30 tháng 5 khẳng định không có dấu hiệu nào cho thấy các nền dân chủ phương Tây mệt mỏi vì viện trợ Ukraine. Chúng tôi nhận thấy sự hỗ trợ liên tục, mạnh mẽ, liên chính trị trên khắp châu Âu và Hoa Kỳ, ông Stoltenberg nói, khi phát biểu tại một sự kiện do Ủy ban Atlantic của Na Uy tổ chức, trước cuộc họp của các ngoại trưởng NATO tại Oslo dự kiến diễn ra vào ngày 31 tháng 5 và ngày 1 tháng 6. Tại đây, các lãnh đạo NATO dự kiến sẽ thiết lập chương trình nghị sự cho hội nghị thượng đỉnh Vilnius của Liên minh diễn ra vào tháng 7 tới. Ông Stoltenberg cho biết, ông hy vọng Liên minh NATO và các đối tác sẽ tiếp tục và tăng cường hỗ trợ cho Ukraine tại cuộc họp ở Litva. Tôi hy vọng rằng, tại cuộc họp ở Vilnius, các nước thành viên NATO sẽ cam kết và tăng cường hỗ trợ cho Ukraine, không chỉ về chính trị, kinh tế, mà còn về quân sự, nhà lãnh đạo nói. Theo Reuters đưa tin, Bộ trưởng Quốc phòng Litva Arvydas Anušauskas hôm 30 tháng 5 cho biết, tại hội nghị thượng đỉnh của Liên minh NATO diễn ra tại Vilnius sắp tới, Litva và Ba Lan sẽ tìm cách tăng cường phòng thủ cho sườn phía đông của Liên minh. Sau cuộc gặp gỡ với người đồng cấp Ba Lan Mariusz Blaszczak ở Warsaw, ông Anušauskas cho rằng vấn đề về lỗ hổng phòng không ở vùng Baltic và trên toàn bộ Liên minh cần được giải quyết. Litva và Ba Lan đã đồng ý tăng cường các cuộc tập trận quân sự chung và đang hợp tác mua vũ khí. Trong đó có hệ thống phòng không Grom, Bộ trưởng Anušauskas cho hay. Theo Reuters, tại hội nghị thượng đỉnh diễn ra vào ngày 11 và 12 tháng 7 tới, các nhà lãnh đạo NATO dự kiến phê duyệt hàng nghìn trang kế hoạch quân sự bí mật. Đây là lần đầu tiên kể từ sau chiến tranh lạnh, các nước thành viên NATO chi tiết hóa cách liên minh sẽ phản ứng trước một cuộc tấn công từ Nga. Bên cạnh đó, bằng cách vạch ra cái gọi là kế hoạch khu vực, NATO cũng sẽ hướng dẫn các quốc gia về cách nâng cấp lực lượng và hậu cần của họ. Động thái này cũng chính thức hóa hoạt động triển khai quân chiến đấu lần đầu tiên ở sườn phía đông của các sườn đồng minh phương Tây, bao gồm Anh, Canada và Đức, được kích hoạt kể từ khi Nga sát nhập Crimea hồi năm 2014. Ngoài ra, hội nghị thượng đỉnh cũng sẽ thảo luận về việc tăng chi tiêu quốc phòng của các đồng minh, cũng như kêu gọi cung cấp cho Kiev một lộ trình để gia nhập liên minh. Mặt khác, theo TASS, hôm 30 tháng 5 đưa tin, phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết Nga sẽ cử đại diện tham gia hội nghị thượng đỉnh BRICS ở cấp độ phù hợp. Theo đó, trả lời câu hỏi liệu Tổng thống Vladimir Putin có tham gia hội nghị thượng đỉnh sẽ diễn ra tại Nam Phi vào cuối tháng 8 hay không, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga sẽ cử đại diện tham gia hội nghị thượng đỉnh này ở mức độ phù hợp. Ông Dmitry Peskov nói sẽ cung cấp thông tin chi tiết sau và khẳng định Nga đánh giá cao tầm quan trọng của việc phát triển định dạng hội nhập này. Trước đó vào tháng 3, Ngoại trưởng Nam Phi Naledi Pandor xác nhận mời Tổng thống Nga Vladimir Putin tham dự hội nghị thượng đỉnh kinh tế do nước này tổ chức vào mùa hè này. Theo Ngoại trưởng Nam Phi Naledi Pandor, Tổng thống Vladimir Putin là một trong những nguyên thủ quốc gia của nhóm BRICS gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi sẽ được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh lần thứ 15 tại Dubai vào tháng 8 tới. Ở diễn biến khác, theo Reuters, Bộ trưởng Nội vụ Đức Nancy Faeser hôm 30 tháng 5 tuyên bố Berlin sẽ thắt chặt kiểm soát vùng biên giới giáp với Ba Lan trong nỗ lực nhằm ứng phó với làn sóng di cư mới. Bà Faeser cho biết, bằng cách tăng cường kiểm soát biên giới, tăng cường nhân sự, kiểm soát chung cả ngành tàu hỏa và giao thông hàng không nội địa, chúng ta sẽ có thể cùng nhau đối phó với áp lực di cư mới. Bộ trưởng Faeser và Thứ trưởng Nội vụ Ba Lan Bartosz Gostowski đã đến thăm Trung tâm Hợp tác Hải quan và Cảnh sát Đức Ba Lan tại Świecko. Tại đây, Faeser nói rằng, những gì chúng ta cần làm là củng cố lực lượng và đảm bảo giảm thiểu áp lực từ vấn nạn di cư. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là phải kiểm soát biên giới một cách cứng nhắc, vì nó sẽ phá vỡ hàng loạt mối quan hệ giữa Đức và Ba Lan. Bộ trưởng Faeser từng nhiều lần kêu gọi phát triển một hệ thống tị nạn chung của châu Âu, mà trong đó, việc phân chia công bằng những người xin tị nạn giữa các quốc gia thành viên EU, cũng như đảm bảo an ninh các vùng biên giới bên ngoài là một phần của nỗ lực này.
Tại khu vực châu Á, theo Reuters đưa tin, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida hôm nay, ngày 31 tháng 5 cho biết, Triều Tiên có thể đã phóng một tên lửa đạn đạo ra vùng biển phía nam nước này và chính phủ Nhật Bản đang phân tích các chi tiết. Ông cho biết thêm, hiện tại không có báo cáo về thiệt hại sau vụ phóng. Trước đó, chính phủ Nhật Bản đã phát cảnh báo thông qua hệ thống GR với người dân tỉnh miền Nam Okinawa, cho biết Triều Tiên đã phóng một tên lửa kêu gọi tìm nơi trú ẩn, nên họ đang ở bên ngoài. GR sau đó cho biết tên lửa sẽ không bay qua lãnh thổ Nhật Bản và giật cảnh báo. Quân đội Hàn Quốc cũng cho hay, Triều Tiên đã phóng cái mà họ gọi là vệ tinh không gian theo hướng Nam từ khu vực Tongchanri ở bờ biển phía Tây vào sáng ngày 31 tháng 5. Trong dữ liệu cung cấp cho các cơ quan quốc tế, Triều Tiên cho biết vụ phóng sẽ mang tên lửa về phía Nam với nhiều giai đoạn khác nhau và các mảnh vỡ khác dự kiến sẽ rơi xuống Hoàng Hải và Thái Bình Dương. Trước đó, quân đội Hàn Quốc hôm 30 tháng 5 cho biết đang hợp tác chặt chẽ với các cơ quan tình báo Hoa Kỳ để ngăn chặn hành động khiêu khích có thể xảy ra đối với vụ phóng vệ tinh của Triều Tiên. Truyền thông nhà nước Triều Tiên cùng ngày 30 tháng 5 thông báo nước này sẽ phóng vệ tinh trinh sát quân sự đầu tiên vào tháng 6 để theo dõi các hoạt động của quân đội Mỹ ở khu vực. Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc GCS Han Sung-kyun cho biết, Hàn Quốc và các cơ quan tình báo Hoa Kỳ đang theo dõi chặt chẽ những động thái liên quan đến một hành động khiêu khích tiềm tàng, bắt nguồn từ kế hoạch mà Triều Tiên tuyên bố là vụ phóng vệ tinh. Tuyên bố của Bình Nhưỡng không nêu rõ ngày phóng chính xác, nhưng Triều Tiên đã thông báo cho Nhật Bản về kế hoạch phóng từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 11 tháng 6, khiến Tokyo phải đặt hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo trong tình trạng báo động. Đây là vụ phóng mới nhất sau một loạt vụ thử vũ khí kỷ lục của Triều Tiên kể từ năm ngoái, bao gồm vụ thử tên lửa đạn đạo liên lục địa sử dụng nhiên liệu rắn vào tháng trước. Tại Bắc Phi, đài CCTV ghi nhận nhiều người dân Sudan bày tỏ lo ngại giao tranh sẽ tiếp diễn bất chấp lệnh ngừng bắn. Từ hôm Chủ nhật 28 tháng 5, các cuộc đụng độ giữa lực lượng vũ trang Sudan SAF và lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF lại nổ ra ở các thành phố Khartoum và Omdurman, phá vỡ lệnh ngừng bắn mong manh kéo dài 7 ngày mà hai bên nhất trí vào ngày 20 tháng 5 nhằm mục đích hỗ trợ viện trợ nhân đạo. Sau các cuộc đàm phán tại thành phố Jeddah của Ả Rập Saudi, hai bên đã đạt được thỏa thuận mới, kéo dài lệnh ngừng bắn thêm 5 ngày kể từ tối 29 tháng 5. Các bên nhấn mạnh cam kết cho phép tất cả thường dân an toàn đi khỏi khu vực xung đột và bảo vệ các dịch vụ thiết yếu. Tuy vậy, phóng viên Momen Al-Makki tại Omdurman ngày 30 tháng 5 nói với CCTV rằng thủ đô Khartoum và các thành phố lân cận vẫn chứng kiến các cuộc đụng độ. Người dân địa phương lo lắng sự yên tĩnh không kéo dài được lâu. CCTV trích lời một cư dân ở thủ đô, tên Mohamed Abdo cho biết, trên thực tế không hề có ngừng bắn. Cuộc sống hàng ngày của người dân bị gián đoạn. Chính dân thường phải gánh chịu hậu quả của cuộc xung đột. Không có người chiến thắng trong cuộc chiến này. Những người Sudan khác cũng đều bày tỏ hy vọng về hòa bình và ổn định, vì họ nói giao tranh sẽ khiến đất nước kiệt quệ. Một số thông tin đáng chú ý khác. Theo Reuters, Tây Ban Nha hôm 30 tháng 5 đã ký một thỏa thuận đa phương do Hoa Kỳ lãnh đạo nhằm điều chỉnh cách các quốc gia hành xử trong không gian và trên mặt trăng. Một ngày sau khi bất ngờ tuyên bố tổ chức tổng tuyển cử trước thời hạn vào ngày 23 tháng 7 tới, Thủ tướng Pedro Sanchez đã gặp quản trị viên NASA Bill Nelson tại Madrid để thảo luận về các thỏa thuận khám phá không gian trong khuôn khổ Hiệp định Artemis. Tây Ban Nha tán thành nỗ lực của Washington trong việc định hình các quy tắc và tiêu chuẩn pháp lý quốc tế để khám phá bề mặt mặt trăng và trở thành quốc gia thứ 25 ký kết hiệp ước kể từ năm 2020. Trước đó, thỏa thuận Artemis được chính quyền cựu tổng thống Mỹ Donald Trump hình thành như một mũi nhọn ngoại giao của chương trình thám hiểm không gian hàng đầu của NASA. Chương trình nhằm mục đích đưa con người trở lại bề mặt mặt trăng vào năm 2025 với sự giúp đỡ của các đồng minh và công ty tư nhân của Hoa Kỳ. Đảng Công nhân Xã hội Tây Ban Nha PSOE của ông Sanchez và đồng minh cấp dưới Unidas Podemos đang phải đối mặt với áp lực chính trị ngày càng tăng sau khi thất bại trong cuộc bầu cử khu vực được tổ chức vào hôm Chủ nhật 28 tháng 5, trong khi Đảng Nhân dân bảo thủ và Đảng cực hữu Vox vượt trội hơn hẳn. Trong một động thái bất ngờ, ông Sanchez hôm thứ Hai, 29 tháng 5 cho biết ông sẽ giải tán quốc hội và đất nước sẽ tổ chức tổng tuyển cử sớm vào ngày 23 tháng 7 sau khi có kết quả bầu cử. Hôm 30 tháng 5, các phi hành gia thuộc phi hành đoàn Thần Châu 16 vài giờ sau khi bay vào vũ trụ đã vào trạm vũ trụ Thiên Cung của Trung Quốc để tiếp nhận sứ mệnh kéo dài 5 tháng từ phi hành đoàn Thần Châu 15. Theo Reuters, tàu vũ trụ Thần Châu 16, hay còn gọi là con tàu thần thánh, chở theo 3 phi hành gia đã được phóng trên đỉnh của một tên lửa Trường Chinh 2F từ trung tâm phóng vệ tinh Tử Tuyền ở sa mạc Gobi, phía tây bắc Trung Quốc, vào lúc 9 giờ 31 phút sáng theo giờ địa phương. Cơ quan vũ trụ có người lái Trung Quốc CMSA cho biết, tàu không gian Thần Châu 16 đã kết nối thành công với trạm vũ trụ Thiên Cung
vào lúc 16 giờ 29 phút theo giờ Bắc Kinh. Các phi hành gia Phí Tuấn Long, Đặng Thanh Minh và Trương Lục thuộc sứ mệnh của Thần Châu 15 đã chào đón nồng nhiệt các đồng nghiệp của họ từ tàu Thần Châu 16. Phi hành đoàn Thần Châu 16 sẽ tiếp quản các cơ sở trong trạm vũ trụ và các nhiệm vụ mà các phi hành gia Thần Châu 15 còn dang dở. Đồng thời, họ cũng sẽ thực hiện các nhiệm vụ mới. Sau khi bàn giao, bộ 3 phi hành gia từ Thần Châu 15 dự kiến sẽ trở lại trái đất vào tháng 6. Trong khi đó, hàng nghìn người đã đổ về Nepal hôm thứ Hai, 29 tháng 5 để kỷ niệm 70 năm kể từ khi đỉnh Everest lần đầu tiên được chinh phục vào năm 1953. Một cuộc tuần hành nhân dịp này cũng diễn ra ở thủ đô Kathmandu của Nepal. Đỉnh Everest cao 8.849 m đã được nhà leo núi New Zealand Edmund Hillary và hướng dẫn viên người Sherpa Tenzin Norgay chinh phục vào ngày 29 tháng 5 năm 1953. Họ được chào đón như người hùng khi trở về từ đỉnh núi. Ông Basang Hamu, một người leo núi Sherpa, đã tham dự lễ kỷ niệm ở Kathmandu hôm 29 tháng 5, nói rằng người Nepal luôn tự hào với những kỷ lục chinh phục Everest. Đỉnh Everest là một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất của Nepal, thu hút người leo núi từ khắp nơi trên thế giới. Thế nhưng, tổng số người thiệt mạng trong mùa leo núi năm nay đã tăng lên con số 12. Ngoài ra, có ít nhất 3 người leo núi khác mất tích hoặc mất liên lạc. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.